Hiền, ngày mai anh đừng đi được không? Ở nhà đang có nhiều việc như vậy. Ngày mai anh không đến Hối Long được không? Ở nhà giúp em sắp xếp đồ đạc đi. Cả gia đình phải đến Macau thật rồi. Là nước là cái, việc gì cũng cần dùng đến tiền. Anh cũng phải suy nghĩ cho bố và các con nữa chứ. Hơn nữa, Hối Long đã trả tiền nửa tháng này. Ai có thể đến rút tiền đều đến cả rồi. Chỉ có người đó thôi. Sao anh biết ngày mai người đó chắc chắn sẽ đến? Hồng Kông đang đánh nhau căng thẳng như vậy. Người thì chết, người thì tháo chạy. Có lẽ người đó rời khỏi Hồng Kông lâu rồi. Nếu người đó chưa đi thì sao? Âm Uyển này, anh muốn nói về việc quan trọng với em. Vâng, ngày mai em đừng đến trại trẻ mồ côi nữa. Dọn dẹp hành lý trước đi. Gấp gáp thế à? Chẳng phải Tổng đốc Anh đã nói Hồng Kông còn trụ được ít nhất nửa năm ư? Chỉ còn chưa đầy nửa năm. Anh nghĩ chỉ trong một vài ngày này thôi. Nhanh thế ư? Thế nên mới cần chuẩn bị trước. Một khi đình chiến thì chắc chắn giao thông giữa Hồng Kông và Macau sẽ được khôi phục trước tiên. Khi đó chúng ta sẽ cùng đến Macau. Thôi không nói nữa. Hôm nay là đêm Giáng sinh. Việc phiền muộn cứ để sang ngày mai đi. Anh đàn cho em một bản nhé. Em muốn nghe không? Anh nói gì? Anh lại dính vào vụ án buôn lậu. Cũng có gì đâu. Anh chỉ muốn kiếm thêm thu nhập thôi. Nếu biết trước tỉnh Hoàng Công Kiệt kia dám thực hiện cả nhân vụ sẽ bị tử hình như buôn bán quặng Wolfram thì anh đã không làm rồi, nhưng đã quá trễ. Giờ mọi chuyện đang rất rầm rộ. Thống đốc đã ra lệnh điều tra đến cùng. Quặng Wolfram, thứ này quan trọng lắm ư? Đó là vật tư chiến lược hàng đầu, chuyên dụng để chế tạo tàu chiến, xe tăng, xe bọc thép và đạn xì thép. Là thứ các nước đang giao chiến đều rất cần. Cái gì? Vật tư chiến lược để chế tạo vũ khí mà anh buôn lậu và bán cho người Nhật. William, đây là tội phản quốc đó. Anh biết. Nhưng anh luôn để Dương Sương xử lý. Anh cũng không ngờ mọi chuyện sẽ trở nên lộn xộn thế này. Dương Sương là tiểu đội trưởng người Hoa thường xuyên đến nhà chúng ta ư? Thảo nào lần nào anh ta cũng mang phong bì đến cho anh. Đó là tiền phi pháp anh nhận cho vụ buôn lậu để đút lót anh. Nghe anh nói đi, không có gì đáng ngại đâu. Đây không phải là chuyện gì to tát, chỉ là anh đang cần em giúp. Thượng tá Lannes phụ trách vụ này. Tính ra thì là họ hàng xa của em. Em hãy nói anh ấy để hết trách nhiệm cho Dương Sương. Thuyết phục Lannes để anh ấy nói là do Dương Sương làm. Vậy là được rồi. Dù sao tên nó là người Trung Quốc, cũng không ảnh hưởng đến việc kết án. Em không ngờ là chồng mình lại dính đến những giao dịch bẩn thỉu như vậy. Mary, anh nghe anh nói đi. Em có biết lương mỗi tháng của Thượng úy Hải quân là bao nhiêu không? Chỉ mỗi lương của anh sẽ không thể nào chu cấp cho em. Anh phải chịu rất nhiều áp lực để xứng với xuất thân quý tộc của em. Anh làm những việc này vì gia đình chúng ta, vì chúng ta. Lập ơn mà. Xin em đấy. Chỉ cần em gặp thượng tá nói giúp thì anh ấy sẽ giúp anh.
Em yêu. Một khi được an toàn thì anh sẽ nghĩ cách cứu Dương Sương ra. Anh hứa với em đấy. Vậy đã được chưa? Ăn cơm thôi. Trưởng quan, xin anh giúp tôi chuyển lời giúp tôi được không? Tôi muốn gặp thượng úy William. Thứ hán giang buôn lậu cho người Nhật như mày mà kêu la cũng lớn đấy. Thêm một tàu hàng nữa, việc làm ăn khá đấy. Vinh cờ bạc phát tài rồi nhé. Phát tài là chuyện của anh Kiệt. Chúng tôi chỉ là chạy việc vặt thôi. Đừng. Vâng thưa trưởng quan. Dù sao thứ các cậu buôn lậu chỉ là những món hàng không khai báo hải quan. Điều tra ra thì tội cũng không lớn lắm. Đến khi đó tôi sẽ nói với William nhốt vài ngày, phạt ít tiền. Không. Trưởng quan, Quận quan Fram, có ăn không? Mày Tôi chỉ nhận ít tiền hối lộ. Tôi không phải hán giang. Không phải thật đấy. Giúp tôi đi. Anh sẽ được lời. Không ăn phải không? Không ăn. Mày nhìn đói đi. Tôi chỉ nhận ít tiền hối lộ. Tôi không phải hán giang. Thầy Công Kiệt đi chết đi. William đi chết đi. Có thể thấy chắc chắn cô đã phải lấy hết can đảm để đến gặp tôi. William dù sao cũng là chồng tôi. Mary, tôi hiểu. Dù sao cô cũng là họ hàng duy nhất của tôi ở Hồng Kông. Huống hồ, Hải quân hoàng gia cũng phải để ý đến thể diện của chính mình. Nếu đã có kẻ chịu tội thay thì tôi cũng không cần đào quá sâu một vài việc. Cứ làm như William nói, để người Trung Quốc kia gánh tất cả đi. Dù sao khả năng hắn còn sống để ra tù là rất thấp. Tại sao vậy? Cũng vì chúng ta bị cuốn vào cuộc chiến chết tiệt này. Phạm nhân Trung Quốc trong tù đều phải ra tiền tuyến, đến nơi nguy hiểm nhất, đang tiến vào sở công sự cho quân đội chúng ta. Cô John, nên mỗi ngày có nhiều tù nhân không về được. Là tôi đây, Dương Sương đây. Mau về đi, đây không phải là nơi cô nên ở lại quá lâu. Mau bắt hắn lại, tôi không khai ra anh ấy. Xin anh ấy hãy cứu tôi. Thượng tá Linus, cứu tôi với. Xin anh đấy. Hiền, có người lấy tủ rồi. Lát nữa sẽ đến chuyện đi. Anh giúp em cho quần áo vào vali đi. Anh biết rồi. Đừng chỉ đồng ý suông. Dọn dẹp đi đã. Em ra ngoài xem bố thế nào. Mời vào. Kiều, việc gì vậy? Anh Graben, 2 lô hàng trong kho bạc phải xử lý ngay. Nếu không hối phong sẽ phạm phải sai lầm lớn. Chúng ta sẽ trở thành tội nhân của lịch sử. Kiều, tôi thực sự không hiểu tại sao cậu cứ luôn căng thẳng như vậy. Số đô la Hồng Kông và giá in tiền đó vẫn an toàn mà. Đây là Hồng Kông, hòn ngọc viễn đông của đế quốc Anh, và sẽ mãi mãi chỉ thuộc về đế quốc Anh mà thôi. Nhưng chỉ trong vỏn vẹn hơn 10 ngày qua, đế quốc Anh đã mất Tân Giới và Cửu Long. Chỉ dựa vào đảo Hồng Kông bế bằng lòng bàn tay này, anh nghĩ đế quốc Anh còn trụ được bao lâu nữa? Quân đội hoàng gia bất khả chiến bại. Đế quốc Anh không giống như Trung Quốc bây giờ. Đám Nhật Bản đầu củ cải đó chỉ xứng bắt nạt người Trung Quốc mà thôi. Anh nói gì cơ? Tôi cũng là người Trung Quốc. Kiều thân mến, tôi không có ý nói cậu. Tất nhiên là cậu khác với những người Trung Quốc bình thường. Cậu là bạn tốt nhất của tôi. Anh Graben, tôi cũng là người Trung Quốc. Anh có thể không nghe lời khuyên của tôi. Anh cũng có thể cứ giữ lấy hối phong, giữ lấy hai quả bom tài chính đó, và tiếp tục tin vào sự bất khả chiến bại của đế quốc Anh. Thứ lửa cho tôi không theo được nữa. Tôi từ chức. Kiều, Hiền, anh thu dọn xong chưa? Xin lỗi nhé, Ý Văn. Không cần nói nữa.
Cẩn thận nhé. Đi sớm về sớm. Cảm ơn em. Kêu. Đợi đã. Xin lỗi. Cậu mới là người đúng. Ý anh là sao? Tôi nhận được cuộc gọi của Tổng thống Mark Atchison. Chính phủ quyết định chính thức đầu hàng quân Nhật. Ông ấy thông báo cho chúng ta phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa cần thiết trước khi ngân hàng bị tiếp quản. Chúng ta còn lại bao nhiêu thời gian? Thời gian ký kết đã hẹn là 6 giờ chiều. Kiều, cầu xin cậu. Trước đây đều là lỗi của tôi, nhưng bây giờ hối phong cần cậu. Làm ơn, hãy ở lại trước đã, dù chỉ là giúp hoàn thành việc chuyển giao lô hàng đó thôi. Làm ơn. Alo. Anh nói gì cơ? Đồ hàng. Giờ anh không kịp nói thêm với em nữa. Em hãy thu dọn đồ đạc, chuẩn bị sẵn sàng. Nghe ngóng kênh xung quanh có tàu thuyền không, cố gắng đến Macau càng sớm càng tốt. Mary nghe này, mau thu dọn hết những đồ đạc có giá trị trong nhà. Phải nhanh lên. Quân Anh sắp đầu hàng rồi. Hồng Kông tiêu rồi. Vậy anh thì sao? Phía ngân hàng vẫn còn 2 việc cần phải xử lý. Đã lúc nào rồi mà anh còn nói chuyện ngân hàng? Không phải anh muốn trì hoãn, mà là 2 lô hàng này thực sự quá quan trọng. Anh nhất định phải xử lý chúng cẩn thận. Nếu để rơi vào tay người Nhật thì sẽ phiền phức lắm. Từ giờ đến lúc đình chiến vẫn còn 6-7 tiếng đồng hồ. Mau đi dọn dẹp đồ đạc đi, ngoan. Còn anh thì sao? Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, anh sẽ về gặp em ngay. Đi mau. Em biết rồi. Ê, anh đợi đã. Còn chuyện gì nữa? Nếu chúng ta đi thì Dương Sơn kia phải làm sao? Dương Sơn chính là người Trung Quốc đã ngồi tù thay anh đó. Chẳng phải anh đã hứa với em rằng nhất định sẽ cứu anh ta sao? Đã là lúc nào rồi mà em còn quan tâm đến Dương Sơn? Người ta đã gánh tội thay anh, làm sao có thể bỏ mặc được? Hơn nữa với một vụ án lớn như vậy, cho dù sau này chúng ta trốn thoát về anh thì cũng cần phải có lời giải thích chứ. Em nói đúng. Cảm ơn em đã nhắc nhở. Anh hứa với em anh sẽ cứu anh ta ra trước khi anh đi. Anh đảm bảo. Được. Mẹ. Gái à, mẹ biết con không nỡ, nhưng mẹ hứa sẽ mua cho con một cái mới, được chứ? Em gái, em xem, anh không thích đeo cái này. Để tối về nhà anh sẽ hái hoa, rồi là một vòng hoa thật đẹp cho em đeo. Đảm bảo đẹp hơn cái này nhiều. Anh nói thật sao? Thật đấy, anh đảm bảo. Cẩn thận, đừng để vướng vào tóc. Vâng. Con ngoan. Ai vậy? Tôi, cậu Tử. Cậu Tử. Yên tâm đi, phía sau không có người đâu. Đại ca, thế nào? Sau khi kỳ kèo với Sa đảm bầu nửa ngày trời, cuối cùng cũng ổn thỏa. Đợi Hồng Kông ngừng chiến, rồi sử dụng thuyền máy chờ thuốc viện của hắn đưa chúng ta đến Macau. Chỉ có điều giả hơi cắt cổ, phải tốn ngần này tiền. 100 đồng không nhiều mà. 100 gì chứ? 10.000. 10.000. Vô liêm sĩ. Tên Sa đảm bầu đó là cái thái gì? Chẳng phải hắn chỉ là một kẻ cặn bã bao che cờ bạc, chứ chấp gái điếm buôn thuốc viện thôi sao? Phải đó đại ca. Ngày trước gặp anh, hắn chỉ muốn quỳ xuống lâu dài cho anh, giờ lại hát giá trên trời. Làm người ai làm thế? Nay đã khác xưa. Bây giờ tôi không còn là nhị đương gia của bang Đại Hào nữa. Hơn nữa, bây giờ anh em ta đang bị bang hội truy sát khắp giang hồ. Sa đảm bưu chịu cho chúng ta lên thuyền đã là tốt lắm rồi. Với lại,
Bây giờ chúng ta cũng không dám lên thuyền của người khác. Đại ca, lần này em nghe được một tin tức quan trọng. Ngân hàng Hối Long Mạnh gửi tiền đã hoạt động bình thường trở lại rồi. Hơn nữa bây giờ còn có thể rút tiền bình thường. Đại ca, đây gọi là trời không tuyệt đường người ta. Nhưng có thời hạn đấy. Hôm nay là ngày cuối cùng. Đi đại ca, quay lại. Ơ kìa, sao thế đại ca? Hôm nay là ngày cuối cùng. Tôi đã giấu bàn hội gửi tiền ẩn danh, nhưng khi tới ngân hàng rút tiền thì bắt buộc phải có phiếu gửi tiền. Phiếu gửi tiền của tôi lúc chúng ta bị bản hội bắt thì đã... Ơ kìa, đại ca. Đại ca, thứ quan trọng như vậy sao có thể hủy chứ? Nói chuyện với đại ca kiểu gì vậy? Đây, nhưng sự sống còn của chúng ta đều nằm hết ở trong đó. Giờ phải làm sao đây? Vậy thì chúng ta cướp đi. Thượng úy William, anh đưa những tù nhân này đến đây để làm gì? Nhiệm vụ nguy hiểm như vậy, ngoài giao cho họ thì còn có thể giao cho ai được nữa. Nhưng họ đều là dân thường. Việc vận chuyển lô vật tư này là trách nhiệm của ngân hàng và hải quân. Họ là trọng phạm, không phải là dân thường gì cả. Xuống xe. Bảo tất cả tù nhân xuống xe. Xuống xe. Bảo tất cả tù nhân xuống xe. Mau. Dương Sương, đây là cơ hội tốt để bỏ trốn mà tôi đã tìm cho anh đấy. Anh không đùa đấy chứ. Cảm ơn anh bạn của tôi. Nhưng bây giờ anh phải đi vận chuyển hàng trước. Anh muốn giết người diệt khẩu. Đi. Tôi đếm đến 3. Nếu còn không ra ngoài thì tôi sẽ nổ súng. 1. Nhanh lên, chất hàng lên tàu. 2. Được, tôi đi. Đi mau, tôi đi. Mau. Mau. Lập tức, mau lên. Lùi lại. Thượng úy William. Dừng. Hàng của anh vẫn chưa vận chuyển xong. Anh không thể đi được. Đi. Không. Anh đang làm gì vậy? Đi. Anh Kiều, anh xem. Anh Kiều, bây giờ đến chiến thành cũng đã đầu hàng rồi. Chúng ta phải làm sao? Cái lũ người Anh này. Chất hàng lên xe trước. Được, chúng ta nghĩ cách khác. Được. Ông chủ, cuối cùng cũng tìm được anh. Anh có còn nhớ tôi không? Tôi là khách hàng của ngân hàng Hối Long. Anh chưa quên tôi đấy chứ. 3 tháng trước tôi đã mở một tài khoản ẩn danh ở ngân hàng Hối Long. Tính ra thì tôi đã gửi rất nhiều tiền.
À thì tôi biết muốn rút tiền ở ngân hàng Hối Long thì phải có phiếu gửi tiền. Nhưng chẳng phải bây giờ đang có chiến tranh sao? Tôi làm mất phiếu gửi tiền đó rồi. Chẳng phải ngân hàng có sổ cá sao? Anh nói tôi là khách hàng lớn nên ghi tài khoản của tôi vào trang cuối cùng của một cuốn sổ. Đúng. Chính là cuốn sổ này. Trang cuối cùng. Này, sao? Xin lỗi. Ngân hàng bị đánh bom và bốc cháy trong cuộc không kích. Trang cuối cùng đã bị cháy rồi. Đây. Cảnh sát Dương, đã xảy ra chuyện gì vậy? Cảnh sát Dương, sao anh lại ra nông nổi này? Ra nông nổi này? Cậu chủ Hiệp không hiểu sao? Đừng nhúc nhích, tránh ra, bỏ xuống. Nếu muốn cậu chủ Hiệp bình an thì gọi Hoàng Công Kiệt tới đây. Đi. Nếu không gọi Hoàng Công Kiệt đến thì hôm nay tôi sẽ giết cậu ta. Bỏ vũ khí xuống. Xem ra cảnh sát Dương đến tìm Hoàng Công Kiệt báo thù, đúng không? Đúng vậy. Dù sao thì cái mạng này của tôi cũng đã bị các người hủy hoại rồi. Chết chung đi. Tôi thực sự tò mò, rốt cuộc cậu là một tên hán giang tép riêu hay là các người đều là lũ hán giang chó má giống như hắn? Nhìn cái gì? Dừng tay. Cảnh sát Dương, anh muốn tìm Hoàng Công Kiệt. Trên dưới ban đại hào chúng tôi đều đang tìm tên phản bội đê tiện Hoàng Công Kiệt. Ông chủ Hà, những lời tôi nói đều là thật. Nếu có câu nào dối trá thì sẽ bị sét đánh. Ngày 10 tháng 9 anh gửi vào 4.800 đồng. Ngày 17 tháng 10 anh gửi vào 6.700 đồng. Ngày 5 và 24 tháng 11 anh lần lượt gửi vào 7.600 đồng và 12.000 đồng. Tổng cộng là 31.100 đồng. Đúng. Phải. Anh nhớ cả sao? Không ngờ Hoàng Công Kiệt và Hải Ba Đường lại làm những chuyện đó sau lưng các người. Nói thì nói vậy, nhưng bạn đại hào tôi có một kẻ phản bội như vậy thực sự là bất hạnh của bạn hội. Lại còn làm hại anh Sơn gặp nạn. Là bạn đại hào tôi có lỗi với anh. Anh Sơn có việc lên tiếng, phải bồi thường thế nào thì bạn đại hào tôi cũng không oán trách. Cậu chủ Hiệp, xin lỗi vì chuyện vừa nãy. Thất lễ rồi. Nhưng tôi chỉ muốn tên khốn Hoàng Công Kiệt đó chết. Anh Sương, anh yên tâm, tôi cũng muốn hắn chết mà. Chỉ là mấy ngày nay trong giới không có tin tức gì. Chỉ nghe nói mấy tên thuộc hạ của hắn đang đi vay tiền, bảo là để gom lộ phí. Gom lộ phí? Chẳng phải hắn gửi tiền tiết kiệm ở Hồng Kông sao? Vì lý do chiến tranh nên chỉ có thể trả cho anh phần vốn gốc, không có lợi nhuận đầu tư. Mong anh thông cảm. Anh đếm lại đi. Nếu số tiền không có vấn đề gì, anh hãy ký tên và ấn dấu vân tay để đóng tài khoản. Đếm gì mà đếm. Ông chủ Hà, từ giờ không thể gọi anh là ông chủ Hà nữa, mà phải gọi là anh Hiền.
Sau này chúng ta cứ gọi nhau là anh em nhé. Bất cứ khi nào cần đến Hoàng Công Kiệt tôi thì anh cứ nói. Cáo từ. Alo, lái nhanh lên chút. Nhanh lên chút. Táo đây. Quyết đây. Anh cho em quả táo to nhất đấy. Cảm ơn anh. Thưa anh muốn mua gì? Nửa cân bao nhiêu tiền? 5 đồng một quả. Chẳng phải lúc trước 4 hào nửa cân sao? Cậu chủ Hiệp, tôi nghe ngóng được rồi. Chúng ta tới một bước rồi. Ông chủ Hà của ngân hàng Hối Long mới vừa đi. Anh ơi, anh cũng không nhìn xem trận này đã đánh bao nhiêu ngày rồi. 5 đồng một quả đã là bán rẻ rồi đấy. Thế nào, tôi giúp anh gói lại hết nhé. Đợi đã. Lấy cho tôi một quả đi. Một quả thôi à? Táo đây. Quyết đây. Anh chính là ông chủ Hạ của ngân hàng Hối Long. Là tôi. Sao thế? Này. Này. Này, các người là ai? Này. 30.000 đồng. Anh đã đưa cho hắn 30.000 đồng. Hắn ta là Hán Giang đấy. Tôi chỉ là người mở ngân hàng thôi. Khách hàng muốn lấy tiền thì tôi phải trả chứ. Số tiền đó đều là tiền phi pháp kiếm được từ việc buôn lậu cho người Nhật đấy. Anh mù à? Buôn lậu cho người Nhật. Hoàng Công Kiệt chắc chắn đã tính toán xong đường lui rồi. Một khi hắn lấy được tiền, muốn bắt hắn sẽ rất khó. Hắn đi đâu rồi? Nói đi. Tôi chỉ biết anh ta đi về phía kia thôi. Mày đợi đấy cho tao. Đi. Hỡi các chiến sĩ thuộc lực lượng đồn trú của đế quốc Anh tại Hồng Kông và toàn thể người dân Hồng Kông, tôi là thống đốc Mark Atchison Young. Sau khi phân tích kỹ lưỡng và cân nhắc thận trọng, chính phủ đế quốc Anh tại Hồng Kông và Bộ Tư lệnh lực lượng đồn trú tại Hồng Kông đã chính thức quyết định đầu hàng quân đội Nhật Bản. Kể từ thời điểm thông cáo này được ban bố, mọi quyền lực của đế quốc Anh tại Hồng Kông sẽ được chuyển giao hoàn toàn cho quân đội đế quốc Nhật Bản. Toàn bộ lực lượng vũ trang và cảnh vụ tại Hồng Kông phải lập tức buông vũ khí, không được tiếp tục kháng cự vô ích. Tất cả cơ quan hành chính và đơn vị công vụ phải duy trì nguyên trạng, chờ quân đội Nhật tiếp quản. Toàn thể người dân phải đặc biệt giữ gìn trật tự, tuân theo sự quản lý của quân đội Nhật Bản, chấp nhận thực tế và phối hợp để quân Nhật tiếp nhận Hồng Kông trong hòa bình. Xin lỗi đã làm phiền. Tướng quân, đây là số tiền giấy mới chưa được phát hành, thu được từ kho bạc Hối Phong. Quân đội đã đến kịp thời và ngăn cản Kiều Nhân Vũ tiêu hủy. Theo ước tính sơ bộ,
Tổng số tiền vượt quá 100 triệu. 100 triệu ư? Vâng. Cậu chủ Hiệp, tra ra rồi. Hoàng Công Kiệt đã lên chiếc thuyền máy nhận chuyển thuốc viện của Sa Đảm Bưu ngay sau khi hải chiến kết thúc. Tên đó đã rời Hồng Kông sang Macau. Nếu không phải tại cái ngân hàng hối lộ lắm chuyện đó, tôi xem hắn chạy đi đâu. Còn nữa, ban chủ vừa gửi thư bồ câu nói rằng nghe ngóng được nhiều người Hồng Kông đang gấp rút chạy nạn. Ban đã phái thuyền đến bãi biển Tim Sa Trì để giành lấy phi vụ này, bảo chúng ta qua đó giúp một tay. Được, tôi biết rồi. Cậu chủ Hiệp, cho tôi mượn khẩu súng. William, William. Lenessa, nhanh lên, nhanh lên. Mau vào đây. Có chuyện gì vậy? Lennox, rốt cuộc có chuyện gì? Quân Nhật đã vượt chiếm được doanh trại. Mọi người đều bị bắt rồi. Mấy người chúng tôi khó khăn lắm mới trốn thoát được, bị người Nhật truy đuổi mãi đến tận đây. Xin lỗi Marie, ngoài nơi này ra thì chúng tôi không còn nơi nào để đi cả. William đâu? Anh ấy cũng bị bắt rồi. Chào cô Jones. William ở đâu? Cuộc họp khẩn hôm nay là để bố trí triển khai việc di chuyển khẩn cấp đến Macau cho nhóm đối tượng cần được bảo vệ trọng điểm đầu tiên. Vì nhóm đối tượng đầu tiên tuyến Macau chịu trách nhiệm di dời này là những người mà chúng ta đặc biệt chọn lọc. Trong toàn bộ những người cần bảo vệ, đó là những người nổi tiếng nhất, có mức độ nhận diện cao nhất trước công chúng. Ảnh của họ từng xuất hiện thường xuyên trên báo chí, rất dễ bị người Nhật và bọn Hán Giang đặc vụ nhận ra. Do đó chúng ta phải tranh thủ khoảng thời gian ngừng bắn ban đầu để mau chóng chuyển họ đi. Đồng chí Kha Chí Bình. Có. Nhiệm vụ hộ tống di dời lần này, cậu sẽ là người phụ trách hộ tống nhóm đối tượng bảo vệ đợt đầu trong toàn bộ hành trình đến Macau. Sau khi tới Macau, trước tiên phải tiến hành ẩn náu, sau đó tìm cơ hội để mau chóng di dời họ về hậu phương. Rõ. Vậy còn tàu đi Macau thì sao? Đã sắp xếp xong rồi. Còn vấn đề gì nữa không? Hết rồi, mau giải tán cuộc họp. Đồng chí Kha Chính Bình, cậu ở lại chút. Phía Macau có một đồng chí với bí danh là Phật Thủ sẽ phụ trách việc ẩn náu của các cậu ở Macau và toàn bộ công việc cụ thể để sau này di dời về hậu phương. Nói cách khác, cậu và tổ bảo vệ của cậu kể từ khoảnh khắc đặt chân đến Macau sẽ trực tiếp chịu sự chỉ huy của đồng chí Phật Thủ. Rõ. Vậy tôi liên lạc với đồng chí Phật Thủ bằng cách nào? Chúng tôi chưa thể kịp thời thông báo cho cậu ấy về thời gian khởi hành chính xác của các cậu. Nhưng đồng chí Phật Thủ là một đồng chí lão luyện. Tổ chức tin rằng với kinh nghiệm và năng lực của cậu ấy nhất định có thể đưa ra những phán đoán chính xác nhất và phương án tiếp ứng phù hợp nhất. Vâng, tôi hiểu rồi. Dám hãm hại tao, tao giết tất cả chúng mày. Giờ lính Nhật khắp Hồng Kông đều đang lùng bắt bọn tay chúng mày.
Tự cầu phúc cho mình đi. Ông đây sắp lên thuyền đi Macau rồi. Bọn mày cứ ở đây chờ chết đi nhé. Anh đứng lại. Cô lớn tiếng như vậy không sợ dẫn lính Nhật đến à? Chẳng phải anh vừa nói sao? Bây giờ khắp Hồng Kông toàn là lính Nhật. Dù sao chúng tôi cũng không thoát được. Giờ tôi sẽ hét lên, hét lớn hết mức có thể, gọi hết lính Nhật đến đây. Đợi lính Nhật tới, phát hiện ra ở đây còn có một tiểu đội trưởng của cảnh sát biển Anh cũ. Anh nói xem họ có bắt anh không? Cô điên rồi. Mary, con đàn bà thối tha. Cô điên rồi à? Đúng vậy. Tôi điên rồi. Muốn chết thì cùng chết. Ai cũng đừng hòng sống. Rốt cuộc cô muốn gì? Anh vừa nói sắp lên thuyền đi Macau đúng không? Đưa bọn tôi đi cùng. Tại sao tôi phải đưa mấy người đi Macau? Anh thực sự nhẫn tâm nhìn chúng tôi chết dưới họng súng của lũ cầm thú đó sao? Bố ơi, Hiền, cuối cùng anh cũng về. Bố, bây giờ là lúc nào rồi? Sao giờ con mới về? Con sắp làm cả nhà này lo chết rồi. Con xin lỗi, con cũng muốn về sớm. Nhưng trên đường về có rất nhiều giao lộ bị lính Nhật lập chốt gác. Con phải đi vòng mãi mới về được. Mọi người đây là... Không phải đã nói rồi sao? Chiến sự dừng một phát thì chúng ta đi Macau luôn. Em đã nghe ngóng cả tối, thấy hàng xóm nói bên Tiêm Sa Chủy đã có thuyền đi Macau rồi. Thật à? Cụ thể có bao nhiêu thuyền, có lên được thuyền hay không thì giờ vẫn chưa biết. Nhiều hàng xóm đều đã đi thử vận may rồi. Chúng ta cũng phải đi thử xem. Hiền, con sao vậy? Vị khách hàng cuối cùng đã đến rút tiền rồi. Vị khách hàng cuối cùng. Hơn 30.000 còn lại trong nhà chúng ta chính là tiền gửi của một khách hàng. Tiền vừa được rút đi rồi. Chúng ta đã không còn tiền để đi Macau nữa. Không bắt được một ai sao? Vâng. Đã lục soát hết chỗ ở của các đối tượng phía Trung Quốc, nhưng không thấy ai. Rõ ràng là có người đã tiến hành bảo vệ có tổ chức. Ngoài ra, vài tiếng trước, nhiều sĩ quan trong doanh trại quân đội Anh cũng đã đào tẩu. Số lượng và chức vụ cụ thể vẫn đang được xác minh. Báo cáo, vào đi. Xuất hiện tàu thuyền vô danh gần bãi biển Tiêm Sa Chủy. Một lượng lớn công dân Hồng Kông đang tụ tập ở bờ biển để lên thuyền. Thảo nào các mục tiêu lại biến mất. Lập tức phong tỏa bờ biển. Tuyệt đối không được để chúng rời khỏi Hồng Kông. Rõ. Anh cũng đừng quá tự trách về chuyện rút tiền này. Còn về tiền này, vừa hay hôm nay em đã đem mấy thứ còn lại trong nhà đi bán, còn thêm vài món trang sức. Giờ chúng ta có 470 đồng, chắc đủ để mua vé tàu rồi nhỉ? Bố biết những điều con đang lo lắng chỉ là hết tiền thôi mà. Nhớ hồi xưa, năm 13 tuổi, con đã đi làm thợ học việc cho người ta. 16 tuổi tự mình ra ngoài buôn bán. Không có vốn, bố phải giật gấu vá vai gom cho con 200 đồng để làm vốn. Đi khắp phố phường, bán dầu bán gạo. Con giúp người ta làm môi giới, kiếm từng đồng, mồ hôi nước mắt. Rồi sau này chúng ta tự mở ngân hàng. Chẳng phải cũng từng bước đi đến hôm nay sao? Cùng lắm thì chúng ta làm lại từ đầu. Đúng. Bố nói đúng lắm.
Trước kia chỉ có một mình anh gồng gánh, giờ chúng ta có cả một gia đình mà. Người đông thì sức mạnh, chỉ cần cả nhà ta ở bên nhau thì không có gì là không vượt qua được. Đúng, mẹ nói đúng. Chỉ cần cả nhà ta ở bên nhau nhất định sẽ làm được. Đúng. Được. Vậy cả nhà chúng ta cùng nhau đi Macau, mở ra một chân trời mới. Đừng cướp đồ của tôi mà. Đừng cướp đồ của tôi mà. Cô không bỏ vào trong à? Cô Kiều, cô cũng định ra bến tàu sao? Có muốn đi chung không? Không cần đâu. Vậy cô cẩn thận nhé. Bố à, đi thôi. Đi nào. Người vừa rồi là bạn anh à? Là cô Kiều từng giúp anh đổi đô la Mỹ trước kia. Đi thôi. Đợi người ra đó làm gì? Còn không mau thêm quần áo. Nhét mớ tóc vàng của cô vào trong đi. Cảm ơn nhé. Mọi người mau đi theo tôi. Nhanh lên, mọi người nhanh nào. Cẩn thận với chân. Cẩn thận. Giới thiệu với mọi người một chút. Đây là đồng chí Âu Tân, đại đội trưởng đội du kích Kháng Nhật Trung Sơn. Đây là đồng chí Long Hải Sang, đội trưởng đội bồ câu trắng thuộc đội du kích Kháng Nhật. Đã chuẩn bị xong thuyền rồi, mọi người đi theo tôi. Mời đi lớn này, đưa tôi hành lý. Cảm ơn nhé. Cảm ơn. 100 tệ một người. Nộp tiền để lên thuyền. Sao đắt thế? Bình thường đi Macau là 8 tệ mà. Bây giờ là lúc bình thường à? Hôm nay là 100 tệ. Chơi đắt thì đừng đi. Nào nào, 100 tệ một người, lên mau đi. Đúng là vô lý mà. Tiền đấy. Cậu Hiệp, cậu Hiệp, cậu Hiệp, cậu Hiệp. Người mình mà. Cho lên thuyền. Chúng tôi tới cùng cậu ta. Đưa tiền đây, mua vé lên thuyền. Được. 5 người, đi mau. Đừng chen lớn. Từng người một. Ai có tiền thì lên. Đưa tiền mau. Tôi không đủ tiền. Có thể để tới Macau rồi. Không có tiền thì đi thuyền cái gì đi đi. Từng người một, xếp hàng vào. Mấy người.
Chúng tôi đi 5 người. 500 tệ. Đáng ghét, hai đứa bé còn nhỏ, rẻ hơn chút được không? Chỉ tính đầu người không phân biệt lớn nhỏ. Muốn lên thuyền thì phải nộp tiền. Vậy phải làm sao đây? Chúng tôi chỉ còn 470 tệ thôi, không thiếu nhiều. Dù gì chút được không? Không đủ tiền thì không thể lên thuyền. Thế này nhé, đây. Đây là 400 tệ. Còn với cái đồng hồ này giá gấp hơn 300 tệ. Vậy là đủ rồi chứ. Đi đi. Cảm ơn nhé, đi nào, bố, đi thôi. Xếp hàng ngay ngắn. Xếp hàng cho ngay ngắn vào. À xin lỗi nhé. Cháu gái ơi, ngồi đây. Bố cũng ngồi lên vali đi. Chẳng phải đây là sếp Hà sao? Hiền, đây là bạn con à? Đúng thế. Bạn với chẳng bè. Cậu Hiệp, mau lại đây xem. Bạn của tới rồi này. Là anh à? Anh chưa tỉnh ngủ hả? Đây là thuyền của bang Đại Hào. Anh dám ngồi à? Cậu bạn này, trước đây tôi thực sự không rõ ân oán trong bang của mấy người. Anh đã từng giúp Hoàng Công Kiệt. Hoàng Công Kiệt là đối thủ một mất một còn của bang Đại Hào. Anh tự cút xuống hay là để các anh em của tôi bước anh xuống cho cá ăn? Tôi thực sự không biết mà. Không phải là tôi cố tình đối đầu với mấy người. Nếu tôi biết trước hắn ta là tên bắn nước quăng xuống cho cá ăn. Các người làm gì vậy? Buông ra. Các người làm gì vậy? Thả ra, thả ra. Buông tay ra, buông tay ra. Khoan đã, buông tay ra. Bố, Ý Văn, hai người dẫn bọn trẻ đi trước, để con xuống thuyền nghĩ cách khác. Đến Macau thì chúng ta tụ họp. Giờ tôi xuống thuyền ngay. Vậy là được chứ gì? Khoan đã. Một nhà phải không? Bước xuống cùng nhau đi. Cậu bạn này, nếu cậu đã là hảo hán trên giang hồ thì giang hồ có quy tắc của giang hồ. Họ không đến cha mẹ, tội không tới vợ con. Người nào làm thì người đó chịu. Có chuyện gì cứ nhắm vào tôi. Đừng làm hại người thân của tôi. Người thân? Tên chó bán nước Hoàng Công Kiệt đó đã giết ông nội ruột tôi. Nếu không phải anh giúp tên đó chạy trốn, hắn đã chết dưới tay tôi từ lâu rồi. Anh trả món nợ này thế nào? Đừng mà. Chúng tôi đi. Chúng tôi đi. Trả lại tiền vé thuyền cho chúng tôi. Cút. Cút mau. Nào, đưa tôi. Từ từ thôi. Bây giờ ngoài tàu Tây An còn có tàu nào khác có thể điều động không? Tôi đang tìm cách điều phối các tàu công cộng khác. Về phía tàu buôn, tôi sẽ đi liên hệ các thương nhân Bồ Đào Nha. Được, thương nhân người Hoa để tôi lo. Vậy thế này đi, tàu Tây An xuất phát trước. Mọi người tranh thủ sắp xếp người liên lạc, đừng để lỡ dở. Được. Khoan đã. Theo lệnh của ngài thống đốc, mọi tàu thuyền đăng ký tại cục cảng vụ Macau hiện đều không được phép sang Hồng Kông. Đây là lệnh của thống đốc hay là ý kiến cá nhân của anh? Đây là đề nghị của tôi, nhưng ngài thống đốc đã chấp thuận rồi. Tại sao? Vì Hồng Kông tuy đã đầu hàng, nhưng phía Nhật chưa ban bố lệnh cho phép phục hồi lưu thông giữa Hồng Kông và Macau. Chính phủ phải chịu trách nhiệm về an toàn hàng hải của Macau, càng phải duy trì bảo vệ quan hệ hợp tác với Bồ Đào Nha và Nhật Bản. Hiểu rồi. Tổng thanh tra Goyer, anh nghe tôi nói, đảng Trung Quốc có rất nhiều nhân vật kỳ cựu bị kẹt tại Hồng Kông. Những người này đều là mục tiêu mà người Nhật cực kỳ muốn bắt được. Nếu bây giờ không cử tàu đi, có lẽ cơ hội duy nhất để họ thoát được sẽ không còn nữa. Với cục diện chiến tranh của Trung Quốc và cả tương lai, chuyện này đều tổn thất không thể đồng đếm. Xin lỗi ông Lương, ông nên đi tìm người Nhật mà nói mấy lời này. Bồ Đào Nha là nước trung lập, chẳng quan tâm ai tổn thất lớn hơn trong cuộc chiến này. Càng sẽ không lựa chọn giữa Trung Quốc và Nhật. Tổng thanh tra Goyer, sự tàn bạo dã man của quân đội Nhật Bản đã được chứng minh bởi vô số sự thực đẫm máu. Chẳng lẽ anh lại không biết điều này? Bồ Đào Nha là nước trung lập, đúng thế. Nhưng dù là xuất phát từ chủ nghĩa nhân đạo, nước trung lập cũng nên ra tay cứu dân tị nạn chứ. Muốn cứu người Trung Quốc thì nên để người Trung Quốc mấy ông tự nghĩ cách ra lệnh cho tàu Tây An lập tức tác động cơ, không được phép ra khỏi cảng. Vâng, thưa trưởng quan. Hiền, bây giờ phải làm sao đây? Có lạnh không?
Mọi người nhìn xem, kia là gì vậy? Này, này, chúng tôi đến đón mọi người đây. Này, tôi đón mọi người đây. Bao nhiêu tiền vậy cô gái à? Bao nhiêu tiền thế? Bao nhiêu tiền vậy? Không cần tiền, đưa mọi người tới Macau miễn phí. Không cần tiền thật mà. Cô Kiều, cô Kiều, mau lại đây. Tiểu Ngư, chú Hà, chú Hà. Tiểu Ngư à, Tiểu Ngư. Tiểu Ngư, anh quen cô bé đó à? Là một cô bé người đảng, anh quen biết khi ở Macau. Từ từ thôi. Tiểu Ngư, thật cảm ơn cháu bác. Hôm nay nếu không có mọi người, bọn chú đã không đi được rồi. Khách sáo gì chứ? Chẳng phải lần trước mọi người cũng đã giúp cháu à? Tin tức chính xác chứ? Bên phòng thủ trên biển báo cáo rất rõ ràng, quả thực có một tốp đoàn thuyền của cư dân Trung Quốc đang tiến về Macau qua Linh Đình Dương, đã tiếp cận vùng biển của Macau rồi. Hồng Kông vừa thất thủ, đừng rước thêm rắc rối lên đầu Macau nữa. Ra lệnh cho hải quân lập tức điều động toàn bộ chiến hạm tiến ra đường ranh giới biển bố trí canh phòng. Phải ngăn cản thuyền của các ngư dân Trung Quốc đó sao? Trên thuyền toàn là dân thường, ngăn cản kiểu gì? Đánh chìm tất cả bọn họ chắc. Tôi nói là bố trí canh phòng, bố trí canh phòng. Cô Kiều, sao chỉ có một mình cô thế? Anh Kiều đâu rồi? Đây là hải quân đế quốc Nhật Bản. Tất cả tàu thuyền rời Hồng Kông phi pháp chưa được cho phép thì lập tức quay đầu. Ai chống đối sẽ đánh chìm. Bắn. Nằm xuống. Nằm xuống. Mau nằm xuống. Bố đó. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ Tiểu Ngư. Mẹ Hiền, kéo mẹ lại đây. Mau vào trong đi. Nguy hiểm. Hiền à, con đừng ra ngoài. Hiền, mau vào đây. Hiền, Hiền, mau vào đây đi. Nguy hiểm. Chú ba, nhìn đằng kia đi. Đây là vùng biển Macau, ngoại trừ thuyền của người dân. Tất cả tàu chiến vũ trang không được phép tiến vào. Tàu chiến Bồ Đào Nha kia, mau lên, đi về hướng đó. Được. Hải Sang, mau lên. Rồi tất cả đồng chí có súng lên thuyền của tôi đi. Mẹ ơi. Hiền à, không thể hắt nước ra nổi. Nước trên thuyền sâu quá rồi, sắp chìm rồi, phải làm sao đây? Anh Nhật Chương. Tàu pháo được cử đi truy kích.
đã bị một xuồng máy không rõ lai lịch đâm trúng. Khoang máy bị nước tràn vào làm mất động cơ. 2 tàu chiến theo tới phía sau cũng vừa bị hải quân Bồ Đào Nha chặn lại gần đường ranh giới biển Macau. Thưa tướng quân, có nên cưỡng ép tiến vào vùng biển Macau để tiếp tục truy kích không? Xin hãy đưa ra chỉ thị. Đám lính Anh bỏ chạy đó nắm quá nhiều về tình hình quân sự và tài chính của Hồng Kông, phải bắt cho bằng được. Nhưng mà bên đại bản doanh vẫn chưa chốt sách lược với Macau. Lúc này không nên xảy ra xung đột trực tiếp với Bồ Đào Nha. Chỉ có thể bảo bọn họ quay đầu thôi. Vâng. Lập tức gửi điện báo cho Trung tá Sao Qua và lãnh sự Phu Cui về tin tức tình báo của nhóm mục tiêu đó, bảo bọn họ phối hợp truy bắt ngay. Vâng. Tiểu thư, đi thôi, mau ra ngoài. Đi thôi, mau lên. Có thuyền đến rồi. Có thuyền đến rồi. Mẹ ơi, có thuyền đến rồi. Tiểu Ngư à, nào Tiểu Ngư, mau lên đây. Mẹ Tiểu Ngư, cẩn thận, chậm thôi, chân kìa, chân bị thương à. Đi nào con à. Bố, nào, mau vào đây, mau lên. Con gái đâu, con gái ở đây. Lên nào, Ý Băng, nào. Thuyền hết chỗ rồi, thuyền hết chỗ rồi, thuyền hết chỗ rồi. Trẻ con vẫn chưa lên. Còn 2 người nữa thôi. Lên thuyền của chúng tôi đi, lên thuyền này cho đứa nhỏ lên đi. Lên thuyền này, dựa vào đây. Ý Băng, anh dẫn con trai lên thuyền kia nhé. Dựa vào đây, thuyền của mọi người sắp chìm rồi. Thuyền này vẫn còn chỗ, lại gần chút nữa, mau lên. Cẩn thận. Nào. Bố ơi, vừa rồi là ai cứu chúng ta thế? Họ là Đảng Cộng sản, là đội du kích kháng Nhật Trung Sơn. Cảm ơn nhé. Nào. Bố đâu rồi? Hiền à. Bố ơi. Hiền. Hiền à. Mẹ ơi. Ở đây, Hiền à. Mẹ ơi. Con trai, ông ơi. Bố, con à, không sao chứ? Em ổn chứ? Cẩn thận. Cẩn thận. Đồng chí Kha, phía sau phải trông cậy vào đồng chí rồi. Chúng tôi còn phải đi tìm các đồng chí mất tích khác. Đi trước nhé. Mọi người bên tư lệnh Âu còn hy vọng sống sót không? Đội trưởng Lâu, bảo trọng nhé. Bảo trọng. Lãnh sự Phu Cui, Bồ Đào Nha là nước trung lập đấy. Tội phạm bỏ trốn Hồng Kông mà ngài nói đó cũng không hề vi phạm pháp luật Macau. Chính phủ Macau có nghĩa vụ gì phải bắt tội phạm bỏ trốn giúp ngài? Tình hình là thế này, chúng tôi đã giữ sự tôn trọng tối đa với Bồ Đào Nha rồi. Nhưng nếu phía ngài phớt lờ yêu cầu của chúng tôi cho dân tị nạn qua hải quan, bên chúng tôi chỉ đành coi là chính phủ Macau cố tình phá hoại nguyên tắc trung lập, hỗ trợ tội phạm bỏ trốn chạy trốn thôi. Khi đó 100.000 hoàng quân Nhật Bản gần đó sẽ buộc phải tự đến Macau thi hành pháp luật. Rốt cuộc tội phạm bỏ trốn cậu nói là những ai? Có thể cung cấp toàn bộ danh sách và chứng cứ phạm tội của họ cho tôi không? Hiện giờ danh sách và tài liệu chi tiết về tội phạm bỏ trốn đang được cảnh sát Hồng Kông kiểm tra. Đợi xác minh xong sẽ gửi đến. Còn không nói được tội phạm là ai, phạm tội gì, bắt bọn tôi phối hợp kiểu gì. Cơ quan sau qua sẽ tự xử lý việc xác định và bắt giữ tội phạm, không cần chính phủ Macau nhúng tay. Các ngài chỉ cần lo một việc,
Đó là đảm bảo không để bất kỳ dân tị nạn nào tự ý nhập cảnh. Nhưng đóng cửa cũng phải có thời hạn chứ. Cứ đóng 24 tiếng trước đã. Tôi là Tổng thanh tra Macau Goyer. Hiện tại chính phủ ban bố lệnh cấm khẩn cấp. Từ bây giờ hải quan Macau đóng cửa tạm thời. Không ai được qua hải quan vào Macau. Tôi xin tuyên bố lại, tất cả mọi người chú ý. Từ bây giờ hải quan Macau đóng cửa tạm thời. Không ai được qua hải quan vào Macau. Lũ khốn này. Goyer, rốt cuộc có chuyện gì? Anh có tới cách gì mà đóng cửa? Tạm thời đóng hải quan Macau là yêu cầu của đế quốc Nhật Bản. Phó cục trưởng Lạc Bách, lãnh sự Fukue và cơ quan trưởng Sawa đang gặp thống đốc Teixeira. Cậu có chuyện gì thì đi hỏi thống đốc các cậu đi. Mọi người chú ý. Dựa theo quyết định của chính phủ Macau, cửa nhập cảng bến tàu Hồng Kông Macau tạm thời đóng cửa 24 tiếng. Thời gian khôi phục bình thường vào 9 giờ sáng mai. Vừa nãy anh có ý gì? Tại sao không mượn sức mạnh của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau mà phải tự lùng bắt tội phạm bỏ trốn? Vụ án quan trọng như vậy, anh yên tâm giao cho chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau à? Nếu tội phạm chạy mất, ai sẽ chịu trách nhiệm? Anh hả? Nhưng chỉ dựa vào người của cơ quan Sawa, anh định bắt thế nào? Lực lượng hiện giờ của cơ quan Sawa không đủ thật. Nhưng không sao, lực lượng đang trên đường tự đến rồi. 3 ngày. Ngài chỉ cần cho tôi 3 ngày, tôi sẽ cầm đủ số người ngài cần cho ngài. Hai ngày. Một ngày phải được chứ. 8 giờ sáng mai tôi sẽ dẫn toàn bộ người ngài cần đến đây, trình diện đúng giờ cho ngài. Tốt. Chỉ cần cậu nói được làm được, hoàn thành nhiệm vụ truy bắt lần này, sau này Hoàng Công Kỳ cậu sẽ là đội trưởng đội đặc vụ cơ quan Sawa. Khi đó đừng nói ban đại hào, cả Macau này đều phải nể mặt cậu. Cảm ơn cơ quan trưởng đã bồi dưỡng. Mẹ ơi, con đói quá. Con gái à, ngoan nhé. Cố nhìn đi đã. Con xem bao nhiêu người được chưa được ăn kìa. Mẹ hứa với con, đợi mở cửa sẽ nấu món ngon cho con nhé. Con trai con gái. Táo. Anh lấy đâu ra táo thế? Cố tình mua cho các con trên đường về nhà. Vất vả nãy giờ nên quên mất. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Tiểu Ngư. Mẹ ơi. Mẹ Tiểu Ngư. Mẹ Tiểu Ngư. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ tỉnh lại đi. Mẹ ơi. Mẹ Tiểu Ngư. Xin lỗi, tôi đi nhờ. Tránh ra. Mẹ Tiểu Ngư. Mẹ ơi. Mẹ Tiểu Ngư. Cô nghe thấy bọn tôi nói không? Xin lỗi, tôi đi nhờ. Mẹ Tiểu Ngư. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Cảm ơn. Tiểu Ngư, giúp cô đỡ mẹ cháu dậy. Mẹ Tiểu Ngư sao rồi? Thật ra vết đâm xuyên ở chân cô ấy không nặng lắm, nhưng giờ đóng cửa không đi viện được. Vết thương có thể nhiễm trùng bất cứ lúc nào. Còn thêm cô ấy mất nhiều máu. Không được ăn uống lâu như vậy. Đừng nói người bị thương, dù là người thường cũng không chịu nổi. Bị thương, mất máu là yếu nhất, quan trọng là phải ăn. Nhưng giờ lấy đâu ra đồ ăn? Đúng thế. Chị Tiểu Ngư, em có táo này, mau cho mẹ chị ăn đi. Các em thì sao? Bọn em ăn rồi. Em gái, em nói đúng không? Vâng, bọn em đều ăn rồi. Chị cho cô ăn đi. Cảm ơn.
Cảm ơn chú Hà. Cảm ơn em. Tiểu Ngư, cháu và bố mẹ cháu đều là ân nhân cứu mạng của chú. Cháu yên tâm, bạn chú sẽ chăm sóc vết thương cho mẹ cháu đến cùng. Còn cả ông nội, mẹ, em và em gái đều sẽ chăm sóc cho cô. Đồng chí Tiểu Kha, đồ ăn mang theo chỉ còn từng này. Người trẻ tuổi còn chịu được, lớn tuổi hơn thì bây giờ tôi không lo chuyện này. Mấy người này lớn tuổi quá rồi, bây giờ lại phải ở giữa đám đông cả ngày, có thể gặp vấn đề bất cứ lúc nào. Không biết đồng chí Phật thủ đó có nhận được tin không? Có biết tình cảnh hiện giờ của chúng ta không? Tôi bảo sao cô Kiều lại đi một mình, thì ra anh Kiều đã... Cô cũng đừng lo quá. Anh Kiều chỉ làm việc ở ngân hàng. Anh ấy không phải là người Anh, cũng không phải là quân đội, cảnh sát hay quan chức. Chắc chắn người Nhật sẽ không làm gì anh ấy đâu. Tôi không hiểu nổi, rốt cuộc có chuyện gì quan trọng khiến anh ấy trì hoãn mãi không màng cả mạng sống. Nhóm đối tượng đầu tiên đã rời Hồng Kông vào đêm qua, dự kiến sáng sớm đến Macau. Xin chào, tôi là Hà Hiền, Khả Chính Bình. Tối qua cảm ơn anh. Nếu không được tàu các anh cứu, tôi và con trai tôi vẫn đang ở ngoài biển. Không có gì. Đây là ngày thứ 8 tối nay rồi nhỉ? Thứ 9. Đến sáng mai không biết sẽ tăng thêm bao nhiêu. Bố, tại sao chúng ta lại bị nhốt ở đây? Dù bị thương, bị bệnh cũng không thể vào Macau khám. Macau không phải là của người Trung Quốc chúng ta. Cậu bé, Macau tất nhiên là của người Trung Quốc. Chỉ là chính phủ đương thời của chúng ta yếu đuối, vô dụng, mặc kẻ cướp mất Macau, tự tay chúng ta đi. Vì thế họ mới dám ngang nhiên chặn người Trung Quốc chúng ta bên ngoài. Không chỉ Macau, còn 6 phần lãnh thổ cũng như vậy, đều bị kẻ cướp chiếm giữ.
Chú có một người bạn thi nhân tên Văn Nhất Đa, từng viết một tập thơ về chuyện này, tên Bài ca 7 người con, để mỗi người Trung Quốc chúng ta đều ghi nhớ. 7 đứa trẻ thất lạc của người mẹ tổ quốc. Bài đầu tiên viết về Ma Cao. Cháu muốn nghe không? Có ạ. Mẹ cô biết Ma Cảng không phải tên thật của con. Con đã rời xa tả lót của mẹ lâu quá rồi. Mẹ ơi, nhưng họ bắt cơ thể của con đi. Mẹ vẫn giữ lại linh hồn trong lòng con. Mẹ ơi, 300 năm qua, người mẹ ruột con không thể quên ơi. Xin hãy gọi tên hồi nhỏ của con, gọi là Ma Cao. Mẹ ơi, con muốn về. Mẹ ơi, báo cáo cơ quan trưởng, đám anh em bọn tôi đều là lão làng trên giang hồ. Ngài xem đã được chưa? Phái toàn bộ xe cứu thương ra bến tàu. Ngoài ra, bảo đội y tế chuẩn bị thêm khẩu trang y tế và băng tay dự phòng. Tôi là bệnh nhân đông quá, bây giờ phải tuyển tình nguyện viên giúp đỡ, được gặp ở bến tàu. Đây là ảnh tội phạm bỏ trốn Hồng Kông vừa gửi đến. Tổng cộng 10 bản. Tôi cho cậu 20 phút phát ảnh súng cho người của cậu. 3 người một nhóm, một nhóm một bản. Nhớ kỹ ngoại hình của mấy người này. Vâng, đi đi. Còn nửa tiếng nữa phải mở cửa rồi. Dù chúng ta có đủ người, mấy chục nghìn dân tị nạn cũng không tra kịp. Ai nói 9 giờ phải mở cửa. Anh muốn lật lọng với Tessera. Anh nói đúng rồi. Thế anh định làm thế nào? Tôi chuẩn bị mồi nhử cho họ giấy thông hành đặc biệt, không dùng chút thủ đoạn, sao khiến tội phạm tự nhảy ra đường. Đi tìm Tessera đi. Vừa rồi là tình hình triển khai nguồn lương thực và phương án thu mua lương thực của Hằng Phòng Dùa. Tôi giới thiệu xong rồi. Ngài thống đốc, Hoa Giới chúng tôi đã thực hiện lời hứa, đưa ra phương án giải quyết vấn đề lương thực. Chắc chính phủ có thể gạt bỏ nỗi lo, mở cửa đúng hạn được rồi chứ. Tổng thanh tra Goyer, cậu thấy sao? Phương án rất chi tiết, tôi không có gì để nói. Nếu vậy thì bây giờ tôi xin tuyên bố với tư cách thống đốc Ma Cao. Đợi đã. Gì cơ? Đã bảo 24 tiếng, sao họ lại không giữ chữ tín? Sau qua Eisaku nói, hắn chỉ nói đóng tạm 24 tiếng, không nói chỉ đóng 24 tiếng. Hắn vừa lấy được tư liệu về tội phạm, còn cần thời gian để kiểm tra, truy bắt. Hắn sẽ đến phủ thống đốc bàn chuyện truy bắt cụ thể với chúng ta ngay. Sao họ lại làm thế được? Quá đáng quá. Chú à, cô kêu nhiều bác sĩ đến quá. Mẹ cháu được cứu rồi. Đã là 9 giờ 5 phút rồi, sao vẫn chưa mở cửa?
Ngài Thống đốc, rõ ràng thương nhân Trung Hoa bọn tôi đã đưa ra phương án giải quyết vấn đề lương thực. Nếu chính phủ không mở cửa đúng giờ, tức là ngang nhiên làm trái lời hứa. Đúng thế, nếu chính phủ còn nhượng bộ, vậy phải giải thích thế nào với các giới ở Macau, với các quốc gia và xã hội quốc tế? Nhưng nếu người Nhật dùng biện pháp quân sự thật, hai bên giằng co với nhau, ai sẽ gánh được trách nhiệm? Chuyện liên quan đến tương lai và vận mệnh của Macau vẫn nên do toàn bộ thành viên Hội nghị Chính phủ đưa ra biểu quyết. Các thành viên tán thành mở cửa ngay. Giơ tay lên. 6 phiếu. Đợi đã. Anh Mã này chỉ là thành viên tổng thương hội, không phải thành viên chính thức của Hội nghị Chính phủ. Anh ta không có quyền biểu quyết. 5 phiếu tán thành. Tốt lắm. Toàn bộ thành viên phản đối mở cửa vui lòng giơ tay. 1, 2, 3, 4 cũng là 5 phiếu. Ông Rodrigo, sao ông không bỏ phiếu? Ông muốn bỏ quyền bỏ phiếu à? Không, tôi muốn bỏ phiếu. Bây giờ đang là 5 phiếu bằng nhau, ông Rodrigo. Phiếu của ông sẽ quyết định kết quả bầu chọn. Vui lòng bỏ phiếu. Tôi tuyệt đối phản đối mở cửa. Ông Rodrigo, tại sao chứ? Tôi muốn hỏi một câu. Tiền đề để mở cửa là vì thương nhân Trung Hoa hứa có thể giải quyết vấn đề lương thực thiếu thốn khi dân tị nạn tràn vào, đúng không? Đúng. Nên tôi mới phản đối, vì tôi không tin lời hứa của người Trung Quốc các cậu. Còn về lý do, có thể hỏi cậu Mã Vạn Kỳ phụ trách phương án. Ông Rodrigo, ông rõ ràng biết chuyện tiền hàng có nguyên do. Tôi cũng đã hứa với ông dù thế nào, sau này tôi cũng sẽ trả tiền cho ông. Nhưng bây giờ sự thật đã chứng minh lời hứa của người Trung Quốc các cậu không đáng tin. Vậy tôi phải nghĩ cho vấn đề sinh tồn của mấy trăm nghìn người dân Macau trước. Tôi là đại biểu của Hội nghị Chính vụ Macau, Rodrigo, hoàn toàn phản đối mở cửa. Vui lòng chú ý thông báo khẩn cấp được phát sau đây. Vui lòng chú ý thông báo khẩn cấp được phát sau đây. Cửa khẩu hải quan bến tàu Hồng Kông Macau dự kiến mở cửa vào 9 giờ sáng nay. Tạm thời hủy bỏ mở cửa. Thời gian mở lại chưa được xác định. Hành khách qua hải quan vui lòng giữ bình tĩnh. Chú cảnh sát, tôi xin các chú mở cửa đi. Mẹ tôi bị thương rồi, nếu không mở sẽ muộn mất. Cửa khẩu hải quan bến tàu Hồng Kông Macau dự kiến mở cửa vào 9 giờ sáng nay. Tạm thời hủy bỏ mở cửa cho bọn tôi vào. Phản đối, phản đối, phản đối. Bây giờ tình hình trong cửa khẩu vô cùng tồi tệ. Từ hôm qua đến giờ đã khiêng ra mấy chục thi thể. Hơn nữa vẫn liên tục tăng cao. Hình như người chết không phải người Bồ Đào Nha các ông nhỉ? Nhưng dù các anh không quan tâm tính mạng người Trung Quốc, trong cửa khẩu vẫn còn rất nhiều người dân các nước mà chúng tôi đã hứa với lãnh sự các nước nhất định sẽ mở cửa đúng giờ. Cứ như vậy, chính phủ sẽ không chịu nổi áp lực khổng lồ từ xã hội quốc tế. Về áp lực mà ngài thống đốc đang phải chịu, Hoàng quân Nhật Bản cực kỳ thấu hiểu. Vậy nên tôi cất công đến đây là để cho ông một cách hay giảm bớt áp lực. Phản đối, phản đối. Để giảm áp lực ở cửa khẩu, chính phủ Macau sẽ cấp tạm thời, tôi phải đi xem xác đi, giấy thông hành đặc biệt cho hành khách đặc biệt. Giấy thông hành này là giấy tờ thông quan duy nhất trước khi mở cửa, số lượng có hạn. Mời đại biểu các nước, các giới nghe được phát thanh nhanh chóng đến trung tâm điều phối cục cảng vụ xin cấp giấy. Sau đây tôi lặp lại một lần nữa để giảm áp lực ngoài cửa. Chính phủ Macau sẽ cấp tạm thời giấy thông hành đặc biệt cho hành khách đặc biệt theo thỏa thuận giữa thống đốc và bên Nhật. Việc phát giấy thông hành sẽ do các anh phối hợp các nước, các giới tiến hành và phải đảm bảo trật tự. Chỉ có 30 tờ à? Phó cục trưởng Lạc Bắc, cậu nhìn ra ngoài cửa đi. Có bao nhiêu người Tây trong số dân tị nạn? 99% đều là người Trung Quốc. Mấy người Tây đó đã lấy mất 70 tờ. Người Trung Quốc có mấy chục nghìn đấy. Có công bằng không? Bây giờ thống đốc quan tâm áp lực từ các nước. Ông ta không quan tâm dân tị nạn Trung Quốc. Nếu không phải tôi liều mạng tranh giành, 30 tờ giấy thông hành này không đến lượt Hoa giới đâu. Ông nghĩ cách xem sắp xếp phân chia giấy thông hành thế nào đi. Nhưng tôi có một thỉnh cầu. Trong 30 tờ giấy thông hành này, giữ một tờ cho Kiều Âm Uyển.
Ngài Yamaguchi, người đến đủ hết rồi. Công bố nhiệm vụ đi. Vâng. Nghe rõ cho tôi. Lát nữa tôi sẽ đứng ở cửa khẩu, nhìn những người cầm giấy thông hành. Các anh, 3 người một nhóm, đi kiểm tra số dân tị nạn. Đây là nhiệm vụ đầu tiên của phòng đặc vụ chúng ta. Phát đạn này phải bắn thật vang dội. Toàn bộ tội phạm bỏ trốn ngoài quân muốn, không được bỏ qua bất kỳ ai. Nghe rõ chưa? Rõ. Cầm ảnh hết chưa? Cầm rồi. Tranh thủ nhìn thêm đi. Nhìn rõ vào cho tôi. Nhớ mấy gương mặt này. Cái gì? Chỉ có 30 tờ giấy thông hành. Anh xem, danh sách các đoàn thể, các giới gửi lên đã hàng trăm người rồi. Không phải nhà khoa học thì là nhà giáo dục. Hội trưởng cao, giờ chúng ta không nói chuyện này. Đưa tôi. Anh xem danh sách của tôi đi. Anh phải cho họ vào giúp tôi. Mỗi người trong này đều rất có tầm ảnh hưởng. Anh Lương, anh không cần nói nhiều. Tôi nhất định sẽ ưu tiên danh sách này trước. Cảm ơn. Anh muốn làm gì? Tôi là đội trưởng đội y tế tình nguyện bệnh viện Kính Hồ Kha Lân. Bây giờ tôi vào cung cấp cứu trợ y tế khẩn cấp cho dân tị nạn. Vui lòng cho tôi qua. Xin lỗi, theo lệnh cấm. Một khi anh vào đó sẽ không ra được nữa. Tôi biết. Mời. Các đồng bào, tôi là trưởng phòng y tế bệnh viện Kính Hồ Macau Kha Lân. Từ bây giờ, đội y tế Kính Hồ chúng tôi sẽ cứu trợ y tế miễn phí cho dân tị nạn ở đây, ưu tiên chữa cho người bị thương nặng, bệnh nặng. Mời đồng bào có nhu cầu chữa trị xếp hàng ra kia. Được. Tiểu Trương, cậu chuẩn đoán sơ bộ phân chia mức độ nặng nhẹ của bệnh nhân, ưu tiên xử lý bệnh nhân nặng trước. Được, anh.